Nay mình đang sẽ hướng dẫn để làm sao mà trồng rau dấp cá. Ở trong cái thau nhỏ nhỏ này mình có trộn cái bit garden soil mix với một chút peat moss, cỡ khoảng 2/3 garden soil với 1/3 peat moss. Bây giờ rau dấp cá này mình ngâm ở trong cái thau này cũng không cần nữa. Đi ra ngoài chợ mua những rau dấp cá đó này kia mà cọng nó dài, nếu mà có rễ thì càng tốt, và mình chỉ ghim nó vô đây thôi. Cho nên rồi đất đã trộn xong rồi thì mình chỉ lấy mấy cọng rau dấp cá này mình ghim nó xuống vậy thôi. Rồi xong rồi vài ba ngày sau thì thì nó sẽ bén. Sau khi nó bén rồi này kia rồi nó sẽ lan cũng lẹ lắm nha, giống gì nha. Không cần để lá cũng được, mình lặt hết mấy cái lá, mình để cái cọng cái thân nó không cũng không sao, ghim nó cũng được. Thank you. Hopefully chúc các bạn hạn chế thành công ở trong trồng này, nó rất là dễ. Vậy thôi. Ghim nó vô rồi tưới nó chút xíu nước rồi vậy thôi. Mỗi ngày cứ tưới nó một lần vậy đó, chút chút sương sương vậy đó để cho đất nó đừng có khô thôi. Mà đừng có ẩm quá, đừng có ướt quá. Alright, chúc các bạn thành công. Bye bye.